copy of Foren in Saigon. Xin chào các bạn, trong video này tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách in ghế đề can trên máy in Canon 2009. Bây giờ tôi có một file Word. Nếu các bạn in bình thường ha, các bạn vào file print. Mình chọn máy in Canon 2009 nha các bạn. Rồi, nếu các bạn để bình thường như thế này thì các bạn in ra chữ nó thường sẽ không chính lên trên cái tờ giấy đề can của các bạn. Nó sẽ bị chóc ra như thế này. Đây, các bạn thấy ha, chữ nó bị chóc ra như thế này. Ngoài chất lượng mực ra thì còn vấn đề nữa, đó là định lượng giấy. Bởi vì tờ giấy đề can nó dày hơn tờ giấy A4 bình thường mình các bạn. Mà là lại thêm có phủ keo nữa. Các bạn cứ tưởng tượng giống như có hơi nước vào đi. Ở khoảng giữa hai tờ giấy nữa, nên là mực sẽ không bám vào tờ giấy. Rồi, cách để các bạn in được giấy đề can thì các bạn sẽ vào File, Print. Trước khi in thì các bạn sẽ bấm chọn vào Printer Property, Paper Sort, Tab Paper Sort, Paper Type. Bình thường giấy A4 mình hay gọi là plain paper các bạn, giấy A4 bình thường ha. Thì các bạn sẽ chọn, ở đây có hai cái dòng Heavy Paper và Heavy Paper H. Thì tùy theo cái định lượng tờ giấy của các bạn, mà các bạn thấy giấy dày quá, không riêng gì giấy đề can, nếu mà các bạn sử dụng giấy bìa cũng như vậy, thì các bạn nên chọn cái paper type ha, là Heavy Paper H. Ok. Sau đó bạn sẽ bấm Print. Thì lúc này bạn để ha, cái máy in nè, cái thời gian khởi động á, thời gian mà sấy á, nó nung cái nhiệt độ lâu hơn. Các bạn nghe tiếng máy in khởi động ha, rất là lâu. Sau khi mà nó ra đủ nhiệt độ thì lúc này nó mới kéo tờ giấy lên in. Và đây các bạn thấy kết quả. Mực bám lên trên tờ giấy của các bạn ha. Còn các bạn thấy mà bám nó không được sắc nét nữa thì cái này do chất lượng mực nha các bạn. Nếu các bạn in giấy A4 bình thường thì các bạn sẽ không thấy cái sự khác biệt này. Chỉ khi các bạn in giấy bìa hoặc là giấy đề can thì lúc này cái chất lượng mực nó sẽ quyết định được cái bản in của các bạn có đẹp hay không ha. Cái máy in này là mình sửa cho một đứa em của mình. Đó là em nó in giấy đề can. Mực bên thì cũng ở khá là xa. Em nó gọi một chỗ khác làm. Nên là mình chỉ sửa máy lại thôi nha các bạn. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích, tặng cho mình một like, share, subscribe và đừng quên bật chuông để luôn luôn được nhận những video chia sẻ mới nhất nha các bạn. Còn bây giờ xin chào và xin hẹn gặp lại trong các video tiếp theo. Chúc các bạn thành công. Cái đoạn cuối video mình bonus thêm nữa ha. Nếu trường hợp mà các bạn in giấy đề can không thì các bạn sẽ vào trong Control Panel nè. Các bạn chỉnh trong cái chỗ máy in luôn. Để không phải lúc nào các bạn in giấy đề can, tại vì in giấy đề can thôi mà. Nên là các bạn phải chỉnh mặc định luôn. Thì các bạn lít chuột phải vào biểu tượng máy in Canon LV2009. Chọn Printer Properties. Rồi ở đây cái tab General Reference, Paper Sort, Paper Type nè, Plain Paper các bạn chọn lại là Heavy Paper H. Sau đó Apply. Ok. Tương tự như vậy ở tab Advanced, Printing Default, Paper Sort, Paper Type, chuyển từ Plain Paper sang Heavy Paper H. Apply. Ok. Ok. Như vậy là từ bây giờ cái máy in này nó sẽ in giấy đề can thôi và in rất là chậm. Để các bạn lưu ý nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào.